Ngọc Anh nghĩ rằng là rất nhiều anh chị em đã hát cho quý vị nghe nhiều những tác phẩm, những tác giả khác nhau. Nhưng hôm nay Ngọc Anh được ban tổ chức yêu cầu là Ngọc Anh hát nhiều Phú Quang một chút. Hay là quý vị muốn Ngọc Anh hát nhạc hải ngoại? Ngọc Anh, quý vị muốn sao ạ? Phú Quang à? Thật hả? Ok, thế thì em không ngân hận, em sẽ không ngân hận. Gửi tới ban tổ chức, cũng cảm ơn anh Vũ, cảm ơn anh Sĩ, cảm ơn gia đình chị Tuyết, chị Vi, cảm ơn tất cả mọi người luôn luôn cho Ngọc Anh có cơ hội để đến với khán giả châu Âu. Bây giờ một bài hát cũng rất là dễ thương quý vị. Quý vị hát theo Ngọc Anh nhé. Người yêu ơi đừng bao giờ cách xa, mãi mãi diệu kỳ là tình yêu chúng ta. Và ta biết một điều thật giản dị. Sao nữa ạ? Dạ đúng rồi. Xin mời quý vị, điều giản dị. Dịu dàng hạt nắng đùa nhẹ trên áo, đôi môi em gợi bao khát khao, mắt em vời vợi đăm đăm trời cao. Em mong manh tựa rừng cây chút rơi lá, gió chiều bỗng chợt sao xiên mãi khôn nguôi. Người yêu ơi đừng bao giờ cách xa, mãi mãi diệu kỳ là tình yêu chúng ta. Và ta biết một điều thật giản dị, càng xa anh em càng thấy yêu anh. Hội ngộ rồi chia ly, cuộc đời vẫn thế. Dẫu là mặt trời nồng nàn khát khao, hay đêm mịt mù lấp lánh ngàn sao. Nếu không có người, cuộc đời trôi về đâu? Nếu không có người, mặt đất quá hoang vu. Người yêu ơi, dù mãi ngày cách xa, mãi mãi diệu kỳ là tình yêu chúng ta. Và ta biết một điều thật giản dị, càng xa em càng thấy yêu anh. Cảm ơn quý vị ạ. Hội ngộ rồi chia ly, cuộc đời vẫn thế. Dẫu là mặt trời nồng nàn khát khao, hay đêm mịt mùng lấp lánh ngàn sao. Nếu không có người, cuộc đời trôi về đâu? Nếu không có người, mặt đất quá hoang vu. Người yêu ơi, đừng bao giờ cách xa, mãi mãi siêu kỳ là tình yêu chúng. Càng thấy yêu anh. Người yêu ơi đừng bao giờ cách xa, mãi mãi diệu kỳ là tình yêu chúng ta. Và ta biết một điều thật giản dị, càng xa anh em càng thấy. Em càng thấy
Không ngờ các anh hôm nay có hát tặng quý vị. Nhưng mà nếu có bà xã tôi thì cô hứng khởi hơn, vì đây là cái bài Ngọc Anh hát mà bà xã tôi vô cùng say mê. Cảm ơn cháu rất nhiều. Con cảm ơn chú, con cảm ơn cô, con chú cho con gửi lời chào cô. Một lần nữa Ngọc Anh cảm ơn và yêu quý vị thật là nhiều trong đêm nay. Cảm ơn quý vị, cảm ơn quý vị. Cảm ơn bác nhạc.